chuyện xa hơn thôi để tính sau. Ở gần nhau thôi không đúng đâu, dân chơi đi chơi lại phải chút, còn anh chỉ muốn chậm thôi không cần quá liều. Anh chưa muốn đâm đầu vậy đâu, anh chưa thiết tha nghĩ tới chuyện sau này. Dù ba mẹ chờ mong em biết không, họ muốn có cháu bồng, chỉ cần ngồi với em chút thôi được không? Nhìn vào đôi mắt em thấy sao một thế giới mơ hồ, dù ngồi đang cách nhau một chút, nhưng mà vì anh chưa muốn feel dù thích em hơi nhiều. Sofa ở tầng duy tân ngay cạnh phố cửa ok. Với mấy đồng bọn nó rủ dê qua nhà thằng Minh Khai, không thật cơm mà có hẹn với em, anh bảo tối nay tao đi sinh nhật thì nhớ. Nói thật anh đang bối rối khi nghĩ về ai, công việc giang dở chắc anh phải chia ông Hiếu làm hai. Thích em hơi nhiều nên anh phải nghĩ sao nói vừa tai, tại vì most of the time em ở trong tâm trí anh hết thời gian. Chỉ cần ngồi với em chút thôi được không? Nhìn vào đôi mắt em thấy sao một thế giới mơ hồ, dù ngồi đang cách nhau một chút, nhưng mà vì anh chưa muốn feel dù thích em hơi nhiều.